Thưa quý vị, trong cuộc sống ngày nay, nhiều người đã coi rượu bia như những phương tiện giao tiếp của công việc kinh doanh, hoặc đơn giản chỉ là một thú vui. Nhưng nếu nó mất kiểm soát, có thể khiến sức khỏe sa sút đi và hạnh phúc gia đình cũng bị ảnh hưởng. Hôm nay Hữu Duyên TV xin gửi đến quý vị câu chuyện của một cô gái từng nghiện rượu bia nhiều năm và cô ấy đã thay đổi chỉ sau một vài ngày. Chúng ta hãy cùng lắng nghe chia sẻ của cô nhé. Xin chào các bạn, tôi tên Lê Thị Thủy Hoa, sinh năm 1991, sống tại Củ Chi. Số điện thoại của tôi là 0328 864 591. Lúc tôi 3 tuổi, cha mẹ tôi chia tay. Từ đó, tôi lớn lên mà không có ba bên cạnh. Gia đình tôi vốn khá giả, nên tôi được nâng niu chiều chuộng từ nhỏ. Mẹ muốn bù đắp cho tôi nên yêu thương tôi hết mực, và tôi cũng rất thương mẹ. Tuy vậy, nhiều năm sống trong vòng tay che chở của mẹ, tôi đã hình thành tính cách vô tâm và ỷ lại lúc nào không rõ. Thậm chí, tôi biết là mẹ sẽ tìm mọi cách để lo cho tôi có được thành tích tốt, nên từ một cô bé khá thông minh, tôi dần lơ là việc học, nhiều lần cúp học đi chơi. Đến tuổi trưởng thành, tôi được mẹ cho sang Quảng Châu học đại học. Tôi học giỏi nhưng chơi cũng nhiều. Sau giờ học, tôi thường đi bar cùng bạn bè. Khi đến đó chơi thì tôi cũng uống rượu uống bia cho vui. Tôi không biết rằng mình đang rẽ bước sang một con đường tăm tối, được dẫn lối bởi ma men. Từ một thú vui, bia rượu trở thành một thói quen khó bỏ, và cuối cùng tôi đã trở thành một cô gái nghiện rượu bia. Đáng buồn là lúc ấy, tôi còn không ý thức được tình cảnh của mình, mà cứ theo đó trượt dài. Sau khi về nước, tôi đi chơi còn nhiều hơn trước. Tôi thường xuyên đi đêm về hôm, nhuộm tóc, xăm mình vài chỗ cho hợp với phong cách thời hiện đại. Tôi còn nói tục, chửi thề, ăn nói tùy tiện. Tính tình tôi từ trước đã có phần tiểu thư, thì nay lại càng tệ. Mỗi khi gặp chuyện không vừa ý, tôi thường tìm cách trách móc, đổ lỗi cho người khác. Tôi dễ nổi nóng và luôn muốn mọi người chiều theo ý mình. Tôi đã biến thành một con người hoàn toàn khác, một phiên bản tệ hơn cả về ngoại hình lẫn tính cách. Mẹ tôi rất đau lòng vì không còn thấy hình ảnh đứa con gái bé bỏng, thông minh và đáng yêu của mình đâu nữa. Rồi tôi kết hôn, mang theo cả những thói quen không tốt bước vào cuộc sống hôn nhân. Tôi dễ nổi giận với chồng và hay đổ lỗi cho anh, nên gia đình thường xuyên bất hòa. Cuối cùng thì vợ chồng tôi cũng đi đến một cái kết đáng buồn khi không thể sống cùng nhau nữa. Sau cuộc hôn nhân không thành, tôi càng chìm đắm trong men rượu. Khi không có rượu bia thì tôi chẳng thể ăn nổi miếng cơm, chẳng thể nuốt nổi ngụm nước. Rượu bia khiến tôi không khống chế nổi tinh thần của mình nữa. Tâm trạng tôi trở nên thất thường, lúc thì ủ rũ, lúc thì buồn bã oán trách trời đất, lúc thì giận đời bất công, lúc thì lại nổi nóng vô cớ, dễ dàng cáu giận vì những chuyện nhỏ nhất. Sức khỏe của tôi cũng kém dần. Những căn bệnh trước đây tôi mang trên thân như bệnh tiền đình, đau dạ dày, tim đập nhanh, mất ngủ liên tục thời gian dài, giờ phát tác trầm trọng hơn.
Thân thể tôi trở nên ốm yếu, còn tinh thần thì luôn bất ổn. Nhưng thay vì cố gắng vực dậy, thì tôi lại tìm đến bia rượu để giải khuây. Tôi uống nhiều để quên đi thực tại. Rồi sau cơn say, tôi lại chán nản và buồn bã. Và lại uống. Tôi thả mình trôi đi trong cái vòng luẩn quẩn ấy. Ngày này qua tháng nọ, ngụp lặng trong hơi men. Gia đình tôi rất lo lắng cho tôi, cố gắng khuyên bảo và giúp đỡ tôi, nhưng rồi cũng bất lực vì tôi đã nghiện quá nặng. Cho đến cuối năm 2019, khi đại dịch Covid ập tới, cảnh tượng chết chóc bao trùm lên thế giới con người, tôi mới hoảng hốt quay lại nhìn cuộc sống. Tôi hoang mang với bao câu hỏi hiện lên trong tâm trí. Con người vì cái gì mà sống? Sau khi qua đời, rồi sẽ đi về đâu? Liệu trên đời có nhân quả báo ứng hay không? Có thiên đường và địa ngục hay không? Tôi nghĩ về bản thân. Nếu mình cứ sống như thế này, thì sau khi chết, mình sẽ đi đến đâu? Tôi thử tìm câu trả lời trong các bài giảng về đạo đức, về nhân quả và luân hồi trên mạng Internet. Nhưng mọi thứ vẫn rất mơ hồ. Cho đến khi tôi vô tình xem trên YouTube một video mang tên Đại đào thải đã bắt đầu. Tôi bàng hoàng nhận ra mình không thể tiếp tục như vậy nữa. Lúc ấy, tôi thật sự khao khát tìm được một con đường đưa tôi thoát khỏi những khổ đau của kiếp người. Để tìm kiếm con đường ấy, tôi dành nhiều thời gian lang thang trên mạng. Rồi một ngày, tôi nhìn thấy hình ảnh của cuốn sách được gọi là một cuốn thiên thư có tên là Chuyển Pháp Luân. Đó cũng là ngày cuộc đời tôi bước sang một trang mới tươi đẹp và tràn đầy ánh sáng. Tôi hỏi thêm thông tin và được một người tặng cuốn sách ấy. Khi nhận được sách, tôi say mê đọc. Càng đọc càng không thể đặt xuống, vì ở đó có những chân lý mà tôi không thể tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác. Tất cả những gì tôi muốn biết về nhân quả, thiện ác, ý nghĩa của nhân sinh và con đường dẫn đến tương lai đều có trong cuốn Chuyển Pháp Luân. Tôi tìm hiểu thêm và được biết đây là cuốn sách chính của môn tu luyện Pháp Luân Đại Pháp, hay còn gọi là Pháp Luân Công. Môn tu luyện này có 5 bài động tác và một cuốn sách để giúp người học tu sửa tâm tính theo nguyên lý chân, thiện, nhẫn. Mới đọc sách đến ngày thứ 2, tôi đã không còn cảm giác muốn uống rượu bia nữa. Thật là một kết quả vượt ngoài mong đợi của tôi. Cuối cùng thì tôi đã dứt bỏ được một thứ đã khiến tôi phải lệ thuộc bấy lâu nay. Tôi mừng rơi nước mắt vì đã được ban tặng món quà quý giá nhất. Đó chính là cơ hội để thay đổi cả cuộc đời mình. Sau một tuần đọc sách, những cơn đau dạ dày đã theo tôi hơn 10 năm cũng không còn xuất hiện nữa. Các chứng bệnh khác của tôi như đau buốt lưng do chích tủy sống khi sinh, bệnh mất ngủ và đau nửa đầu, bệnh tiền đình cũng dần khỏi. Những đạo lý trong sách về chân, thiện, nhẫn khiến tôi trở nên an hòa hơn, học được cách kiềm chế và nhẫn nại,
biết nghĩ đến người khác, biết chia sẻ với mọi người. Tôi bắt đầu làm những việc mà trước đây chưa từng muốn động tay động chân, như quét dọn, nấu nướng, chăm sóc con cái và phụ giúp gia đình. Mọi người quanh tôi đều ngạc nhiên và mừng cho tôi. Nhìn lại quãng đường mình đã đi qua, tôi không có lời nào diễn tả hết được lòng biết ơn của mình đối với sư phụ. Cảm tạ Ngài đã truyền ra đại pháp, giúp cho con thoát khỏi vũng lầy quá khứ và bước đến một tương lai tươi sáng. Tôi cũng muốn nhắn gửi đến những ai còn chìm đắm trong men rượu như tôi trước kia, rằng nó sẽ biến bạn trở thành một người luôn chán nản, buồn bã hoặc nóng giận bất bình với mọi thứ xung quanh. Có thể bạn nghĩ đó là tư tưởng của chính mình, nhưng đó không phải là con người của bạn đâu. Vì nhân chi sơ, tính bản thiện. Chúng ta khi sinh ra đều đã mang một bản tính thiện lương. Chân thiện nhẫn chắc chắn sẽ giúp các bạn thoát khỏi sự trói buộc của ma men, khơi dậy những phẩm cách quý giá bên trong bạn, giúp bạn có được một cuộc sống tốt đẹp hơn. Trong lúc dịch bệnh Covid đang tràn lan khắp nơi, thì việc luyện tập Pháp Luân Công cũng sẽ giúp cho bạn có được một sức khỏe tuyệt vời, tăng cường sức đề kháng để phòng tránh dịch hiệu quả. Tôi chúc mọi người bình an và vượt qua đại dịch. Có lẽ quý vị cũng biết rằng mỗi giọt rượu vào cơ thể sẽ đốt cháy tế bào gan và phá hủy nội tạng của con người. Hãy trân trọng bản thân mình và đừng để bị lệ thuộc vào một thứ có hại đến như vậy quý vị nhé. Nếu quý vị đang có vấn đề tương tự như bạn Thủy Hoa hoặc muốn tìm hiểu về Pháp Luân Công, vui lòng truy cập vào đường dẫn bên dưới video này. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.